Ngày 22 tháng 7 năm 2010, cơn bão Chan-thu đổ bộ vào Hồng Kông với sức mạnh khủng khiếp, gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản. Nhưng có lẽ không ai có thể ngờ rằng, ngay giữa tâm bão, một thảm kịch kinh hoàng đã xảy ra tại căn hộ B, tầng 18, tòa nhà An Phong, số 90 Hưng Hòa, quận Thuyên Loan, khu Tân Giới. Trong đêm định mệnh ấy, một chàng trai chỉ mới 15 tuổi, Giảng Gia Lương, đã gọi điện cho cảnh sát với một lời thú nhận rùng rợn: "Tôi đã tiễn đưa mẹ và em gái mình về thiên đường." Thông báo ngắn gọn này khiến đội trực cứu hộ không khỏi bàng hoàng. Đáng nói hơn, gia đình này luôn sống hạnh phúc và tử tế với mọi người xung quanh. Theo lời khai của hung thủ, hành động của cậu ta không nhằm mục đích cá nhân, mà được cho là để giải cứu thế giới. Nhưng tại sao một người con, một người anh trai lại có thể ra tay tàn nhẫn với chính mẹ và em gái của mình? Động cơ của hắn, giảm bớt con người để giải cứu thế giới, liệu có thật sự thuyết phục? Chúng ta hãy cùng tìm hiểu câu chuyện đầy bí ẩn và trùng trợn này trong video ngày hôm nay. Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Hoài Bảo. Nếu các bạn yêu thích phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, mời các bạn theo dõi vụ án hôm nay. Vào lúc 3 giờ 30 phút sáng, ngày 22 tháng 7 năm 2010, cơn bão Chan-thu tấn công Hồng Kông với mưa lớn và sấm sét dày đặc. Khi đó, trạm khí tượng Hồng Kông phát tín hiệu cảnh báo gió mạnh, gây thiệt hại về người và tài sản. Giữa tâm bão, vào thời điểm trời đất hỗn loạn, cảnh sát nhận được một cuộc gọi bất ngờ từ một thiếu niên. Cậu ta nói: "Tôi đã cướp đi sinh mạng của mẹ và em gái. Họ đang nằm trong nhà." Cậu ta còn nói thêm rằng mình đang ở công viên ven biển Thuyên Loan. Tuy nhiên, khi nhân viên trực tổng đài hỏi địa chỉ chi tiết, cậu ta đã cúp máy. Ngay lập tức, cảnh sát tuần tra gần khu vực được chỉ định đã được điều động đến địa chỉ mà người gọi đã cung cấp. Khi đến nơi, họ phát hiện một thiếu niên trông nhỏ con ngồi trên ghế dài với vẻ mặt hoảng loạn. Nghi phạm mặc áo thun đen, một chân mang dài, chân còn lại để trần. Chiếc giày trên mặt đất nhuốm đầy một chất màu đỏ. Tại vị trí cậu ta đang ngồi, cảnh sát phát hiện một vũng chất lỏng màu đỏ, nghi là máu. Cảnh sát nhận thấy cậu thiếu niên này dường như đã ngồi đợi lực lượng chức năng trong tình trạng bị thương nghiêm trọng ở hai tay. Khi cảnh sát tiếp cận, cậu ta tự nguyện thú nhận: "Tôi đã xử lý họ." Cảnh sát hỏi lại: "Cậu đã xử lý ai?" Cậu ta trả lời: "Mẹ và em gái tôi." Khi được yêu cầu cung cấp địa chỉ nhà, cậu thiếu niên từ chối trả lời. Dường như tình trạng đang không ổn định vì bị thương quá nặng. Trong quá trình điều tra, cảnh sát phát hiện các vật dụng cá nhân của cậu ta, bao gồm một con dao nhuộm đỏ, một cuốn bản đồ Hồng Kông, một chiếc la bàn và một đôi găng tay. Với những bằng chứng rõ ràng trong tay, cảnh sát ngay lập tức tiến hành bắt giữ nghi phạm. Do vết thương ở tay khá nặng, cậu ta được chuyển đến bệnh viện Nhân Từ để điều trị. Các bác sĩ xác nhận cậu bị một vết cắt dài 10 cm ở lòng bàn tay phải, gây đứt dây chằng cùng nhiều vết thương ở ngón tay và lòng bàn tay trái. Bác sĩ nghi ngờ cậu ta đã cố gắng tự chém đứt lòng bàn tay của mình, nhưng không thành công do phải dùng tay trái. Ngay sau đó, một ca phẫu thuật ghép nối bàn tay đã được tiến hành để cứu chữa. Trong thời gian nằm viện, cậu thiếu niên này liên tục lẩm bẩm: "Thế giới này tốt hơn khi ít người hơn. Tôi sẽ tiếp tục chém." Và tiết lộ rằng mình đang học lớp 3A tại Trung học Lý Thành Bích. Tuy nhiên, cậu ta vẫn từ chối cung cấp địa chỉ hiện trường vụ án. Cảnh sát phải thông qua số điện thoại và thông tin từ trường học của nghi phạm mới tìm ra địa chỉ nhà. Khi đến trước cửa căn hộ, cảnh sát phát hiện cửa sắt đã khóa, nhưng cửa chính vẫn hé mở. Từ khe cửa, họ nhìn thấy hai người nằm bất động trên sàn phòng khách. Nạn nhân là mẹ và em gái mà nghi phạm đã nhắc đến trong cuộc gọi. Khi tiếp cận hiện trường, hai người phụ nữ, một người trung niên và một cô gái trẻ, nằm bất động trên sàn và không còn dấu hiệu của sự sống. Các vết thương trên cơ thể hai nạn nhân đều rất nghiêm trọng, với những vết chém sâu và rộng khiến da thịt bị rách nát. Cảnh sát xác nhận cả hai nạn nhân đã qua đời tại chỗ. Hiện trường cho thấy phòng khách có nhiều chất lỏng màu đỏ vương vãi khắp nơi. Trên tường còn có dấu vết bàn tay dính máu. Ghế sofa đầy những vết cắt, đếm được hơn 10 vết. Cảnh tượng khiến cảnh sát không khỏi đặt câu hỏi: điều gì thực sự đã xảy ra trong căn hộ này? Còn tên thiếu niên tự trình diễn là ai? Tại sao cậu ta lại thú tội? Và tại sao một người con lại có thể ra tay với chính mẹ và em gái mình tàn nhẫn đến như thế?
Nghi phạm bị bắt là Giảng Gia Lương, 15 tuổi vào thời điểm xảy ra vụ việc. Gia đình của nghi phạm là gia đình cơ bản, gồm cha là Giảng Phúc Câu, 59 tuổi, mẹ là Lâm Liên Kim, 42 tuổi, và em gái là Giảng Trọng Ngữ, 12 tuổi. Cả 4 người sống tại căn hộ này trong nhiều năm qua. Năm 1992, ở tuổi 41, Giảng Phúc Câu gặp Lâm Liên Kim, một cô gái trẻ 24 tuổi, vừa từ Trung Quốc đến Hồng Kông. Dù cách biệt tuổi tác lên đến 17 năm, nhưng cả hai nhanh chóng tìm thấy sự đồng điệu và tiến tới hôn nhân. Sau khi kết hôn, cặp đôi hạnh phúc chào đón 2 người con. Cậu con trai đầu lòng Giảng Gia Lương ra đời năm 1995 và 3 năm sau, vào năm 1998, cô con gái út Giảng Trọng Ngữ cũng ra đời, hoàn thiện tổ ấm nhỏ của họ. Giảng Phúc Câu là một người đàn ông chăm chỉ và tận tụy. Trước đây, ông từng quản lý một tiệm gà ở chợ Đường Giả, quận Thuyên Loan. Dù thu nhập không quá cao, nhưng ông vẫn đủ sức nuôi gia đình và mang đến cuộc sống ổn định cho vợ con. Tuy nhiên, biến cố xảy ra khi dịch cúm gia cầm bùng phát. Chính phủ buộc phải thu hồi giấy phép kinh doanh gia cầm, khiến Giảng Phúc Câu phải đóng cửa tiệm gà, đẩy gia đình vào cảnh khó khăn tài chính trong một thời gian. May mắn thay, nhờ khoản bồi thường lớn từ chính phủ, gia đình họ không chịu ảnh hưởng quá nghiêm trọng. Với tầm nhìn xa, Giảng Phúc Câu đã đầu tư số tiền này vào bất động sản, bao gồm căn hộ B tầng 18 tại tòa nhà An Phong, nơi cả gia đình sinh sống, cùng 2 căn hộ khác được cho thuê. Ông còn được bầu làm chủ tịch ban quản trị tòa nhà, giúp gia đình ông được kính trọng trong khu dân cư. Dù thu nhập từ việc cho thuê căn hộ đã đủ để đảm bảo cuộc sống ổn định cho gia đình, Giảng Phúc Câu vẫn không ngừng tìm kiếm cơ hội để nâng cao chất lượng sống. Khi một quán chay đối diện tòa nhà cần chuyển nhượng, ông hợp tác với vài người bạn để mua lại và cải tạo thành một quán trà sữa mang tên Phần Ăn Ngon. Quán trà sữa với nhà bếp hoạt động 24 giờ không chỉ trở thành nguồn thu nhập chính mà còn là biểu tượng cho sự nỗ lực và tinh thần làm việc không ngừng nghỉ của gia đình. Dưới sự dẫn dắt của ông Giảng Phúc Câu và bà Lâm Liên Kim, gia đình họ Giảng luôn được hàng xóm đánh giá là một gia đình điển hình của sự ổn định và hạnh phúc. Ông Phúc Câu, một người chồng đáng tin cậy và người cha chăm chỉ, luôn đặt gia đình lên hàng đầu, tìm mọi cách mang lại cuộc sống tốt đẹp hơn cho vợ con. Bà Liên Kim, với sự đảm đang và tiết kiệm, không chỉ là người bạn đời đáng tin cậy mà còn là cánh tay đắc lực trong việc quản lý quán trà sữa. Hai vợ chồng cùng nhau vun đắp và duy trì Phần Ăn Ngon suốt hơn một thập kỷ, mang lại thu nhập ổn định để nuôi dưỡng 2 đứa con của mình. Gia đình nhỏ này tưởng chừng như đã có tất cả, tình yêu thương và một cuộc sống ấm áp đầy đủ cho các con. Nhưng điều gì đã thực sự xảy ra đã biến mái ấm ấy thành hiện trường của một bi kịch kinh hoàng trong đêm mưa bão đó. Qua lời kể của Giảng Gia Lương, quán trà sữa Phần Ăn Ngon đã trở thành niềm tự hào của nhà họ Giảng. Không chỉ đơn thuần là một công việc duy trì nguồn thu nhập, quán còn là nơi gắn kết tình cảm gia đình. Với mong muốn thu hút thêm khách hàng, ông Phúc Câu đã đầu tư cải tạo quán, lắp đặt tivi lớn để phục vụ những người hâm mộ thể thao. Mỗi khi rảnh rỗi, cả gia đình đều chung tay giúp đỡ vào công việc của quán. Gia Lương thường đảm nhận dọn dẹp sàn nhà, còn em gái Trọng Ngữ giúp cha mẹ thu ngân. Hai anh em làm việc chăm chỉ, hòa thuận với cha mẹ, tạo nên một hình ảnh gia đình lý tưởng trong mắt người dân trong khu phố. Mặc dù được các nhân viên trêu gọi là thiếu gia, nhưng Gia Lương không hề tỏ ra kiêu ngạo. Trái lại, cậu ta có phần hướng nội, dành phần lớn thời gian cho việc đọc sách về triết học, tiểu thuyết trinh thám và chơi các trò chơi điện tử, đặc biệt là game chiến tranh. Trong những năm đầu tiểu học tại trường Cao Châu, Quảng Đông, Gia Lương từng đạt thành tích xuất sắc, thậm chí đứng đầu lớp. Khi lên trung học, tại trường trung học Ngọc Khố Lý Thịnh Bắc, tuy thành tích không được nổi bật bằng, nhưng cậu ta vẫn là một học sinh gương mẫu, từng giữ vai trò lớp trưởng và tham gia nhiều hoạt động ngoại khóa như chơi bóng rổ, thiện nguyện và hỗ trợ hậu cần cho các vở kịch của trường. Nhìn từ bên ngoài, gia đình họ Giảng thật sự là một gia đình kiểu mẫu, ổn định, hòa thuận và đầy triển vọng. Chính vì vậy, khi thảm kịch xảy ra, mọi người đều vô cùng bàng hoàng. Ngay sau khi cảnh sát tiếp cận hiện trường, bà Lâm Liên Kim và cô con gái Giảng Trọng Ngữ được đưa đến phòng khám nghiệm pháp y để tiến hành giám định, hé lộ sự thật tàn nhẫn của vụ án.
Báo cáo pháp y xác nhận rằng cả hai nạn nhân đều mất mạng do mất máu nghiêm trọng. Bà Lâm Liên Kim chịu tổn thương nghiêm trọng ở cằm, cổ, khí quản, động mạch và xương sống. Các vết thương cho thấy bà không thể phản kháng cho đến khi lìa đời, có thể là do bà bị tấn công một cách đột ngột. Giảng Trọng Ngữ, cô con gái nhỏ tuổi của gia đình và là em của hung thủ, đã phải chịu tổng cộng 34 vết dao, chủ yếu tập trung ở đầu, mặt và lưng. Báo cáo pháp y chỉ ra rằng cô bé vẫn tỉnh táo trong lúc bị tấn công. Sau đó, hung thủ đã tấn công với nhiều vết thương sâu hơn, khiến đầu của nạn nhân gần như bị tách rời. Trong khi đó, Giảng Gia Lương bị bắt giữ với nhiều bằng chứng bất lợi cho thấy cậu ta là hung thủ của vụ án. Một trong những bằng chứng quan trọng là đôi găng tay đen đầy vết đỏ và con dao mà cậu ta mang theo, làm dấy lên nghi ngờ rằng đây chính là công cụ thực hiện trong quá trình gây án, và thậm chí có khả năng vụ việc đã được chuẩn bị kỹ lưỡng từ trước. Câu hỏi lớn nhất được đặt ra vẫn là điều gì đã khiến một thiếu niên vốn được biết đến là học giỏi, hiền lành, lớn lên trong môi trường tràn đầy tình yêu thương như Gia Lương lại thực hiện hành động tàn nhẫn đến vậy với chính người thân của mình? Liệu có còn bí mật nào vẫn còn bị che giấu trong căn hộ B tầng 18 vào đêm hôm đó? Ngay sau khi thu giữ các bằng chứng từ hiện trường, cảnh sát đã chính thức khởi tố Giảng Gia Lương với tội danh cướp đi sinh mạng của mẹ và em gái. Mặc dù tại thời điểm đó, Gia Lương chưa thừa nhận bất kỳ điều gì liên quan đến hành vi hoặc động cơ của mình, nhưng những bằng chứng thu thập được đã đủ để buộc nghi phạm vào vòng tố tụng hình sự. Một điểm khiến đội cảnh sát điều tra đặc biệt chú ý là thái độ và hành vi của nghi phạm. Ban đầu, cậu ta bật khóc nức nở, như thể một người vừa trải qua mất mát lớn. Điều này khiến các cảnh sát tin rằng cậu ta có thể sẽ tiết lộ mọi sự thật thông qua cảm xúc. Tuy nhiên, chỉ sau vài phút, Gia Lương đột ngột trở nên bình tĩnh, im lặng và không trả lời bất kỳ câu hỏi nào, khiến những cảm xúc ban đầu trở nên khó hiểu và đầy mâu thuẫn. Điều này càng làm dấy lên nghi vấn liệu đây có phải là dấu hiệu của một tâm trí rối loạn hay là màn kịch của một kế hoạch đã được cậu ta suy tính từ trước. Qua quá trình điều tra, cảnh sát xác nhận Giảng Gia Lương không có tiền sử bị bệnh tâm thần, cũng không có dấu hiệu sử dụng thuốc hay chất kích thích. Những người thân và bạn bè cũng khẳng định rằng trước khi vụ án xảy ra, Gia Lương không có mâu thuẫn rõ ràng nào với mẹ hay là em gái. Tuy nhiên, càng tìm hiểu, các điều tra viên càng phát hiện nhiều chi tiết kỳ lạ, làm sáng tỏ phần nào tâm lý của hung thủ. Bạn bè cùng lớp của Gia Lương mô tả cậu ta là người ít nói, thường tránh giao tiếp, chỉ trả lời qua loa mỗi khi được hỏi. Một bạn cùng lớp tiết lộ rằng trước kỳ nghỉ hè, cậu ta phát hiện trong túi Gia Lương có nhiều cây kéo và kính lúp. Khi được hỏi, Gia Lương chỉ im lặng và tránh né. Tại hiện trường vụ án, cảnh sát phát hiện nhiều hình vẽ kỳ lạ trên tường, được khắc bằng vật cứng. Trong đó có những biểu tượng giống như ngôi sao và dòng chữ đầy giận dữ như "không đáng sống". Hàng xóm cho rằng đây có thể là cách cậu ta thể hiện sự bất mãn với mọi thứ xung quanh. Nhưng điều kỳ lạ là vào ngày sinh nhật của em gái, Gia Lương lại khắc trên tường dòng chữ "chúc mừng sinh nhật", như một cách thể hiện tình cảm, khiến không ít người bối rối về trạng thái tâm lý của cậu ta. Ngoài ra, bác của Gia Lương cũng tiết lộ rằng để giúp cậu ta không chìm đắm vào trò chơi điện tử và tiểu thuyết, gia đình từng đề nghị gửi con trai đi học ở Canada hoặc Thượng Hải nhằm thay đổi môi trường sống. Tuy nhiên, Gia Lương từ chối. Sau đó, cha mẹ đã đặt ra quy định để cậu ta tham gia làm việc tại quán trà sữa Phần Ăn Ngon, vừa giúp cậu con trai lớn có công việc hàng ngày, vừa làm giảm bớt thời gian ở nhà. Nhân viên tại quán trà sữa nhận xét rằng cậu chủ thường làm việc trong im lặng, hoàn thành nhiệm vụ được giao rồi chờ đủ giờ trước khi ra về. Tuy nhiên, có một lần cậu ta phải đi giao hàng xa trong điều kiện thời tiết nóng bức nên đã nổi giận với cha mình. Những chi tiết này dù rời rạc nhưng đã mở ra một cái nhìn sâu hơn về tâm lý phức tạp của Gia Lương. Dường như có một cơn sóng ngầm trong nội tâm của cậu ta. Tuy nhiên, không có ai xung quanh nhận ra để kịp thời can thiệp trước khi bi kịch xảy ra. Có thể thấy, dù Giảng Gia Lương thường ngày trông rất bình thường, nhưng bên trong cậu ta là những cảm xúc bị dồn nén, cùng sự hỗn loạn tâm lý mà không ai phát hiện ra. Sự khác thường trong hành vi của cậu thiếu niên dường như đã bị bỏ qua, và những dấu hiệu cảnh báo tiềm ẩn đã không được chú ý đến. Bên cạnh đó, thời điểm xảy ra vụ án, ông Giảng Phúc Câu đang quản lý trà sữa Phần Ăn Ngon đối diện tòa nhà.
Dù có nghe tiếng còi xe cảnh sát và cứu thương vang lên từ ngoài đường, nhưng ông cũng không hề để tâm và vẫn tiếp tục làm việc. Mọi thứ chỉ trở nên rõ ràng khi cảnh sát bước vào quán và thông báo rằng vợ cùng con gái ông đã bị cướp đi sinh mạng. Còn thủ phạm chính là con trai ông. Thông tin này khiến người đàn ông như sụp đổ hoàn toàn. Dựa trên lời khai của Gia Lương, cảnh sát đã tái dựng lại diễn biến tâm lý của cậu ta ngay sau khi vụ việc xảy ra. Theo lời nghi phạm, sau khi thực hiện hành vi tàn ác, cậu ta ngồi bần thần trên ghế sofa, đôi mắt trừng trừng nhìn vào khoảng không. Khi ý thức trở lại, cậu ta thấy mẹ và em gái nằm bất động trên sàn. Những vết nước đỏ chảy loang khắp nơi và trong tay mình là một con dao cũng nhuốm đầy vết đỏ, khiến cậu ta cảm thấy sợ hãi và căng thẳng đến tột độ. Trong trạng thái hoảng loạn, cậu ta liên tục đâm dao vào ghế sofa để giải tỏa cảm xúc. Cậu ta kể rằng trong lúc bối rối, một giọng nói vang lên trong đầu hướng dẫn mình mang con dao và bản đồ Hồng Kông để tiếp tục tìm kiếm mục tiêu khác. Nghe theo giọng nói này, tên sát nhân cất con dao vào cặp, thay một chiếc áo thun đen sạch sẽ và rời khỏi căn hộ. Gia Lương lang thang ngoài đường, không thể nhớ rõ mình đã đi bao xa hoặc làm gì sau đó. Khi tỉnh táo lại, cậu ta mới nhận ra mình đang ngồi trên ghế dài tại công viên ven biển Thuyền Loan. Tại đây, những ký ức về vụ việc quay trở lại khiến cậu ta rơi vào trạng thái hối hận. Tên sát nhân lấy con dao ra từ trong cặp, cảm nhận dòng máu vẫn rỉ ra từ vết thương trên tay, và một giọng nói khác lại vang lên: "Không thể tự giải quyết được, hãy báo cảnh sát." Nghe theo lời chỉ dẫn này, Gia Lương gọi đến tổng đài 999 để tự thú. Dù đã nghe toàn bộ lời khai, cảnh sát vẫn nghi ngờ và đặt câu hỏi về động cơ thực sự của hung thủ. Khi được hỏi liệu có mâu thuẫn nào với mẹ hoặc em gái không, cậu ta khẳng định rằng mẹ rất tốt với mình và cậu ta cũng không có bất kỳ xích mích nào với em gái. Lý do duy nhất mà hung thủ đưa ra là thế giới này quá đông người, ít đi một chút sẽ tốt hơn. Lời khai của Gia Lương khiến cả đội điều tra bàng hoàng, không ai ngờ rằng đằng sau vẻ ngoài điềm tĩnh và cuộc sống tưởng như bình yên ấy lại là một nội tâm đầy rối ren và một động cơ gây án khó hiểu đến như vậy. Sau quá trình điều tra và xét xử, Giảng Gia Lương bị kết tội gây án mạng cho mẹ và em gái trong tình trạng mắc chứng bệnh tâm thần phân liệt do tác động của các trò chơi điện tử bạo lực. Cậu ta bị tuyên án điều trị tại bệnh viện tâm thần Thiếu Lâm vô thời hạn. Câu chuyện của Giảng Gia Lương và gia đình không chỉ là một thảm kịch đau lòng, mà còn để lại nhiều bài học sâu sắc về trách nhiệm của mỗi gia đình và sự quan tâm đến sức khỏe tinh thần của mỗi thành viên, cũng như sự tác động của xã hội đến với mỗi cá nhân. Hung thủ, từ một thiếu niên ngoan ngoãn và thông minh, đã trở thành một kẻ thủ ác trong một vụ án không ai có thể lường trước. Hành vi của cậu ta không chỉ cướp đi sinh mạng của mẹ và em gái, mà còn để lại những nỗi đau không thể xóa nhòa cho người cha Giảng Phúc Câu, người sống sót còn lại trong gia đình. Giảng Phúc Câu trở thành minh chứng cho nỗi đau của người ở lại. Ông mất đi tất cả những người thân yêu nhất trong cuộc đời, phải đối mặt với bi kịch do chính con trai mình gây ra. Những lá thư ông đã viết, ông gửi đi là một cách để bày tỏ tình yêu, sự dằn vặt và khao khát tha thứ vì không bảo vệ tốt gia đình của mình. Trong đó, ông Câu vẫn trăn trở vì không thể cứu con trai khỏi những bóng tối trong tâm trí. Vừa đau đớn vì sự ra đi đầy oan nghiệt của vợ và con gái, những lá thư chưa từng gửi như một lời tự vấn cũng là một sự nỗ lực để giữ lại mối liên kết mong manh với gia đình đã tan vỡ. Giảng Phúc Câu từ chối tái hôn, chỉ mong muốn kiếp sau cả gia đình có thể đoàn tụ, cho thấy tình yêu và trách nhiệm với gia đình của người đàn ông này. Nhưng những năm tháng còn lại của ông sẽ mãi mãi là chuỗi ngày sống trong nỗi ám ảnh và hối tiếc không bao giờ kết thúc, dù cho ông vốn chỉ không phải là hung thủ. Câu chuyện này không chỉ là một bài học về sự quan tâm đến sức khỏe tinh thần của thanh thiếu niên, mà còn nhấn mạnh tầm quan trọng của việc lắng nghe và quan sát những dấu hiệu bất thường trong hành vi của các thành viên trong gia đình. Đôi khi, một biểu hiện nhỏ cũng có thể là dấu hiệu báo động cho những vấn đề lớn hơn đang diễn ra trong nội tâm của mỗi người. Qua vụ án này, chúng ta không chỉ nhìn thấy bi kịch của một gia đình, mà còn thấy được trách nhiệm của xã hội trong việc phát hiện và hỗ trợ những cá nhân đang gặp khó khăn về tâm lý, để không ai phải chịu sự ân hận và dằn vặt như Giảng Gia Lương.
Không ai phải gánh chịu mất mát như Giảng Phúc Câu, và không ai phải trở thành nạn nhân trong những thảm kịch vốn có thể ngăn chặn từ sớm. Còn bạn nghĩ sao về vụ án này? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé. Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án hấp dẫn trên Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.